chín ngày xưa cùng với ông của con cha tha cánh diều gửi bao ước mơ chờ đợi con chín tháng mười ngày chỉ mong sao đến hết đời này dài rộng cánh bay ôm trọn giấc mơ hiên ngang vào đời từng lời ru mát tràn đầy là tình yêu thương cha vun đắp từng ngày theo từng dấu chân trên đường bước đi khi con thành người là lời ca bay xa khắp chốn địa đàng là bờ từng lời ru mát tràn đầy là tình yêu thương
đi thiên vận tuế thứ quý mão niên chính nguyệt sơ thập nhật mạnh xuân chí Việt Nam quốc Quảng Ninh tỉnh Quảng Yên thị xã Tiền An xã Đàn tộc Từ Đường kính lạy lịch đại tiên tổ khảo tỷ đàn tộc tổ tiên linh thiêng ở trên linh vị vì nay hậu đệ tôn chúng con là Đàm Quang Long 70 tuổi và hiền thê Lê Thị Lân 70 tuổi dâu họ đời thứ 20 cùng các con trai cả Đàm Quang Vĩ dâu cả Ngô Thị Oanh trai thứ Đàm Quang Vịnh dâu thứ Bùi Thị Thái trai út Đàm Quang Vinh dâu út Vũ Thị Tâm gái lớn Đàm Thị Lanh gái nhỏ Đàm Thị Phương Linh cháu trai cả Đàm Quang Trọng cháu dâu cả Cao Thị Minh Tâm cháu trai thứ Đàm Quang Trung các cháu gái Đàm Thị Mai Phương Đàm Thị Phương Huy Đàm Thị Vi Chắc Nam Đàm Quang Anh toàn gia nhất tân bá tổ thành tân tu lễ kim ngân phù tiểu hoa quả bính phẩm lễ phẩm tùy ly cảm kiền cáo vu cung đi hiển khỏi thế tổ cung đi hiển thủy thế tổ cung đi liệt tổ khảo tỷ chư tiên linh tại thượng vị biết linh vị tiên tổ khảo tỷ lịch đại tổ tiên đàn tộc linh thiêng ở trên linh vị chúng con hậu đệ tôn đời thứ 20 Đàm Quang Long và hiền thê Lê Thị Lân cùng lên được đến 70 tuổi trời xin kính cẩn tình tâu rằng quý nữ tuổi tác tự trời Phật ban hình hài do nhà tổ tiên mới có nay toàn dân tâm họ hớn hở đón xuân sang hậu đệ mừng vui song song làm lễ tổ yết cáo chư vị thần linh kính lạy miếu đường tiên tổ xin mở rộng lòng nhân nguyện vun cùng đức độ mong sao ngày tháng mãi lâu bền ước được gốc cảnh thêm củng cố tưởng niệm công đức tổ xưa gọi chút khói hương lễ nhỏ ngừng trong chứng giám tắc thành cúi mong phù trì bảo hộ xin tiên linh khơi rộng mạch trường sinh cho hậu duệ leo lên thèm thượng thọ tên thiên tạo tăng nguyên kỷ lâu dài như rùa hạc vô cương dưới hải ốc dưới phúc lộc dồi dào như suối nguồn bất hủ nay toàn ra vợ chồng và các con trai dâu gái rể cháu chắt khấu đầu cúi lại thần linh tiên tổ cúi xin trường hưởng bá tạ chốn địa đàng là bờ vai hiên ngang đứng giữa mây ngàn là vòng tay bao la